Diệu Man Gel, thuốc dạ dày chữa y, giảm nhanh cơn đau dạ dày. Đan Nghĩa xin gửi lời chào đến tất cả quý vị khán giả đang đến với chương trình Hát Mãi Ước Mơ. Thưa quý vị, chương trình Hát Mãi Ước Mơ là một chương trình ca nhạc mang tính nhân văn do Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp cùng với công ty cổ phần Điền Quân Group thực hiện. Đến với chương trình Hát Mãi Ước Mơ, chúng ta sẽ có cơ hội được lắng nghe những câu chuyện xung quanh chúng ta, những câu chuyện ngoài cuộc sống mà bình thường có khi chúng ta vô tình lướt ngang qua, và khi có cơ hội chúng ta ngồi xuống lắng lòng lại để nghe những câu chuyện của họ, chúng ta mới cảm thông, mới hiểu và thương yêu những người xung quanh chúng ta nhiều hơn. Và điều quan trọng là với chương trình Hát Mãi Ước Mơ, chúng ta sẽ thấy rằng đâu đó trong cuộc sống này vẫn còn lấp lánh rất nhiều những điều tốt đẹp. Với Hát Mãi Ước Mơ, tiếng hát của chúng ta nó còn mang một cái công năng nó kỳ diệu hơn như thế, nó mang một ý nghĩa nó cao cả hơn như thế nữa. Đó là khi chúng ta cất cao tiếng hát lấn át tất cả mọi khó khăn, và tiếng hát có thể sẽ mang lại cho những gia đình có hoàn cảnh khó khăn những cơ hội để thay đổi cuộc sống của chính mình, và đó cũng chính là ý nghĩa của chương trình Hát Mãi Ước Mơ. Và bây giờ xin được chào đón vị giám khảo chính đầu tiên, ca sĩ Võ Hà Trâm. Quá xinh đẹp, bận đầm công chúa nữa. Tại vì em có mơ ước trở thành một công chúa đó. Nhưng mà người ta hay nói là khi phụ nữ đã có con thì không nên làm công chúa, nhưng mà em nghĩ là công chúa mẹ. Là có mẹ thể của công chúa là mẹ hả? của công chúa, em vẫn mặc thành công chúa. Không sao cả, trước khi trở thành mẹ thì mẹ cũng đã là công chúa. Dạ đúng rồi. Thì dạ. bây giờ cho dù mình có là công chúa mẹ đi chăng nữa thì mình vẫn đẹp như công chúa nha. Chính xác luôn, cảm ơn anh Nghĩa. Kế bên công chúa mẹ thì cũng phải có hoàng tử bố. Vậy thì bây giờ chúng ta sẽ gặp gỡ với nhân vật đó, và đó cũng chính là giám khảo chính của chúng ta. Xin mời danh ca Ngọc Sơn. Ngọc Sơn xin kính chào quý vị, xin kính chào quý cô chú, anh chị em và các bạn. Chào Đại Nghĩa. Dạ anh chào anh ạ. Đó, trời ơi, đứng vô đúng là trời xanh một cặp nha anh. Anh Sơn vừa rồi Trâm có nói với em là Trâm hồi nhỏ là ước mơ làm công chúa, nhưng mà anh Sơn thì sao ạ? Không biết hồi nhỏ anh Sơn đã từng ước mơ mình trở thành một hoàng tử chứ anh? Ngọc Sơn ước mơ thì ước mơ nhiều lắm, nhưng mà càng sau này càng ước mơ một điều ước mơ thôi. Dạ. Đó là tấm thân nhỏ bé xin kính chào đại gia đình. Dạ. Đại Nghĩa sở dĩ nói đến ước mơ ở đây là bởi vì chúng ta đang ở trong chương trình Hát Mãi Ước Mơ. Có những ước mơ dễ thương như thế, tức là ước mơ làm công chúa, ước mơ làm hoàng tử, ước mơ làm một ngôi sao, ước mơ mang lời ca tiếng hát phục vụ cho tất cả mọi người. Nhưng đôi khi trong cuộc sống của chúng ta có những ước mơ nó không có được lung linh như thế, nó không có phải màu hồng như thế. Nó là những gì nó thực tế hơn, là một bữa cơm, là một tấm áo lành lặn, là được đi học, được đến trường, hoặc là được có một công việc làm ổn định để giúp cho những người thân xung quanh chúng ta. Và cái vai trò của những người nghệ sĩ khi đến với chương trình Hát Mãi Ước Mơ này là chúng ta sẽ giúp cho những người đó có một cái cơ hội để thay đổi cuộc sống của mình. Bằng vốn liếng âm nhạc của chúng ta sẽ chia sẻ với cái niềm đam mê ca hát của họ, và qua đó chúng ta sẽ giúp được cho cuộc sống của họ bằng những gì thực tế nhất. Cảm ơn giám khảo Ngọc Sơn và giám khảo Võ Hà Trâm. Xin mời hai vị giám khảo về vị trí của mình. Chúng tôi ngoài hai vị giám khảo chính ra còn có một vị giám khảo khách mời nữa. Chúng ta hãy cùng chào đón ca sĩ Giang Hồng Ngọc. Chào anh chào thầy Ngọc Sơn, cũng như chào Võ Hà Trâm, cũng như tất cả quý vị khán giả đang có mặt tại đây và đang xem truyền hình. Chúng ta bình an được gặp tại nhau ở đây thì em cảm giác đó là một cái hạnh phúc rất là lớn của một con người, và bản thân em nói riêng cũng như tất cả mọi người nói chung. Nên hôm nay em cảm thấy rằng là mình ngồi đó với trên cương vị rằng là một sự lắng nghe những giọng hát, và quan trọng hơn nữa là mình cảm thấy rất ý nghĩa, và những cái lời đóng góp của mình sẽ làm cho mọi người cảm thấy có sự tương tác và gần gũi hơn. Những lời Ngọc chia sẻ đó là những điều mà anh cũng muốn nói với tất cả mọi người. Dạ. Qua những cái giai đoạn khó khăn, đặc biệt là cái tình hình chung của cả nước chúng ta nói riêng và toàn thế giới nói chung trong cái mùa dịch bệnh vừa rồi, thì chúng ta lại càng trân quý hơn từng giây phút, từng khoảnh khắc mà chúng ta vẫn còn ở đây cùng với nhau. Chúng ta sẽ yêu thương hơn những người đang hiện diện xung quanh chúng ta với tất cả tình yêu thương của một con người dành cho con người, và đó là ý nghĩa nhân văn mà chương trình Hát Mãi Ước Mơ mong muốn mang đến với tất cả mọi người. Cảm ơn Ngọc đã thay lời muốn nói cho tất cả mọi người khác. Mời em về vị trí của mình.
Và nhân vật đầu tiên mà chúng tôi sẽ mang đến cho tất cả quý vị là một chàng trai còn trẻ thôi, nhưng cậu ấy hát bằng giọng hát của mình thay cho người mẹ, là một người mà cậu ấy yêu thương vô cùng. Hãy cùng đến với câu chuyện của Minh Nhật nha. Tôi đã lập gia đình từ năm 2002. 2004 thì có một cháu, và khi sinh con ra thì mắc bệnh luôn, phát hiện bệnh luôn. Đến tới 2005 bắt đầu là chính thức tôi nhập viện. Bắt đầu là tới 2006 là bắt đầu chạy thận luôn. Tôi về mắc bệnh suy thận mãn, giai đoạn cuối rồi. Giải pháp là chỉ có chạy thận thôi. Còn một giải pháp thì tốt hơn nữa, đó là thay thận. Nhưng mà do là gia đình thì không có điều kiện nên là chỉ chạy thận. Chạy bây giờ là cũng hơn 14 năm rồi. Cũng không biết luôn là lý do như thế nào để khi vào ở trong bệnh viện An Sinh. Lúc đầu giờ mổ thì cũng không đủ tiền để mổ luôn. Thì lúc đó bác mổ thì mình đã lên tất cả các cái nhóm bạn từ lúc cấp 1, cấp 2, cấp 3 và cả cái bạn sinh viên luôn. Mình xin tiền. Tôi nói đi là các bạn có thể ủng hộ cho mình để mình thực hiện ca mổ. Thật sự là mình là một trong những người may mắn là được giúp đỡ rất là nhiều. Từ lúc mà mới vào bệnh viện Chợ Rẫy cũng có người giúp đỡ, rồi tới bệnh viện An Sinh là mình cũng không biết, không quen những người đó, nhưng mà những người đó cũng giúp mình rất là nhiều. Tuy là mẹ em không có đi lại được, nhưng mà mẹ em buôn bán hải sản ở trên mạng. Thì mẹ lấy hàng từ ở quê vào, nên lúc đó ba sẽ đi lấy hàng về cho mẹ, xong rồi ba với mẹ với em thì bắt đầu chia ra, xong rồi mẹ sẽ lên hàng cho ba để ba đem đi giao cho người ta. Lúc mà mới chạy thì tinh thần cũng suy sụp lắm, do là gia đình có nhiều người bị bệnh này rồi. Trước tôi là có 2 người anh trai nữa cũng mang bệnh này. Anh đầu tiên thì có đi chạy thận được 3 lần rồi mất. Rồi anh thứ hai thì nhà không có điều kiện chạy thận nên là chấp nhận mất. Với cái hình ảnh 2 người anh mất, mình suy sụp rất là nhiều. Nhưng mà lúc đó thì vì con quá nhỏ nên là nhìn thấy con như vậy thì mình cố gắng mình chạy. Thì 3 năm đầu trục trặc nhiều lắm. Mổ cái cầu tay không được, tổng cộng mổ cầu tay là 8 lần. Mổ đỡ được cái cầu tay đỡ chạy thận. Ông bà nội thì ở xa, còn ông bà ngoại mất nên là lúc đó là ở với người cậu. Người cậu chưa có gia đình, mà người cậu bây giờ sau đó người cậu mang chính cái căn bệnh giống mình. Người cậu mất rồi. Cái cậu bị sâu, nhưng mà sức khỏe cậu yếu nó mà mất tại bệnh viện Chợ Rẫy. Mình nghĩ đây là mình sẽ chấp nhận cuộc sống chạy thận ở quê và không vô này nữa. Cả nhà thừa biết rằng là cái bệnh này cả chạy thận một thời gian rồi cũng sẽ chết thôi. Tại vì nhà mình có 3 người bệnh, 3 người bệnh này đã chết rồi, nên là biết chắc rằng thì kết cục đó nó cũng sẽ đến. Nên là nếu mà có cơ hội thi thận thì mình chỉ cũng có được một khoảng thời gian nữa mình sẽ sống cùng với chồng và con. Nên lúc đầu thì mình nghĩ đến là thi thận là một cái suy nghĩ nó sao vời. Giống như là em
em thấy thương mẹ nên là em muốn làm một cái gì đó mà mẹ không phải đỡ phải làm việc nhiều, mẹ có thể tập trung mẹ dưỡng cái sức khỏe của mẹ, sức khỏe mẹ nó tốt hơn, mẹ có thể bớt đau đi. Mình thấy nhiều người thay thận có điều kiện tốt, có cái sức khỏe tốt thì mình cũng có khát khao đó, mình mong muốn lắm, nhưng mà đối với hoàn cảnh gia đình mình thì rất là khó. Sau khi mà biết được cái chương trình Hát Mãi Ước Mơ, biết đến rồi đây là ước mơ của con, mẹ cho con tham gia đi. Đầu tiên ước mơ của em là muốn thay thận cho mẹ trước, thì đó là ước mơ lớn nhất của em. Mình không biết là có thay thận được hay không, nhưng mình nghĩ rằng là đây cũng là cái động lực, thì biết đâu là đây là cái lần này là sẽ có làm cái cơ hội tạo thành động lực cho con hơn, để cho con có thêm cái nghị lực mà nếu như mà không thay thận được cũng sẽ là một động lực để con nó mạnh mẽ hơn, và nó nhìn thấy mẹ nó sẽ cố gắng, nó sẽ tiếp tục để mà có cái cuộc sống tốt hơn của con. Con hỏi ước mơ của mẹ thế nào, đã quá lâu chẳng còn ai hỏi mẹ như thế. Suýt chút nữa mẹ cũng quên mình từng thế nào. Cũng có ước mơ được sống cuộc đời riêng mình. Khi còn bé mẹ ước sau này lớn lên, mẹ sẽ tung bay đi khắp chân trời nhân thế. Rồi bỗng nhiên một ngày trong mẹ có con, ước muốn khi xưa đã hóa ra còn từ bao giờ. Mẹ cũng quên dần quên ước mơ của mẹ là gì. Mẹ vẫn đang bận lo làm sao có một bữa cơm no. Ngoài kia thế giới bao la rộng lớn, còn thế giới của mẹ chính là con, là niềm vui của con, là ngôi nhà, là gia đình. Ngoài kia thế giới bao la rộng lớn, còn thế giới của mẹ chính là con, là niềm vui của con, là ngôi nhà, là gia đình. Thưa quý vị, chúng ta vừa lắng nghe tiếng hát của Minh Nhật với bài hát Ước Mơ của Mẹ, và có lẽ đây là cái bài mà nó phù hợp nhất với Nhật trong cái hoàn cảnh này, khi Nhật đang hát về ước mơ của mẹ mình. Mẹ của em đang ngồi dưới kia phải không Nhật? Dạ đúng. Hỏi ước mơ của mẹ thế nào, đã quá lâu. Trước khi ra sân khấu thì con có tự nhủ là con không có được khóc, nhưng mà Em ơi, không sao cả. Không phải giọt nước mắt lúc nào nó cũng làm cho mình tiêu cực đâu em. Sẽ có những giọt nước mắt nó làm cho mình có thêm nhiều nghị lực để mình có thể mình sống tốt hơn mỗi ngày. Và đây là cái giọt nước mắt như thế nhé. Không phải chỉ riêng em mà anh tin rằng tất cả mọi người ở đây, kể cả ban giám khảo và tất cả quý vị khán giả đang theo dõi chương trình cũng sẽ có những cái đồng cảm giống như em. Bởi vì khi chúng ta nói về ai chứ nói về mẹ thì lúc nào cũng dạt dào cảm xúc cả. Xin mời ý kiến từ các vị giám khảo. Chị có thể cảm nhận được một cái tình yêu thương của em vô bờ bến dành cho người mẹ, và mẹ của em cũng khóc rất là nhiều. Và chị nghĩ là mẹ của em rất là hạnh phúc khi có một người con rất là hiếu thảo như Nhật. Đã vậy hát cũng hay nữa. Tuy là cái dòng cảm xúc nó làm cho em nghẹn lại ở những cái câu hát, nhưng mà bản thân chị cảm thấy rất là xúc động. Bởi vì em đã mang một cái cảm xúc thật lên sân khấu này, và em đã chạm được trái tim của ban giám khảo. Chúc mừng Nhật. Anh hỏi Nhật một tí nha, năm nay em bao nhiêu tuổi rồi? dạ năm nay con mới 17 tuổi rồi.
17 tuổi thôi. Và thật ra là Nhật biết về bệnh của mẹ mình từ khi nào? Dạ là từ lúc mà sinh con ra thì mẹ đã bị bệnh rồi. Nhưng mà thấy mẹ hình như là đi đứng tự đi không có được phải không Nhật? Dạ từ khi mà mổ xong thì là nó rút canxi nên là những cái khớp xương của mẹ con nó bị gãy. Nên là muốn đi vệ sinh hay là đi đâu trong nhà hay là đi bệnh viện, đi xuống cầu thang, ba con cũng phải cõng. Hôm nay ba có mặt ở đây không? Dạ có ạ. Vậy thì bây giờ chắc có lẽ nhờ ba đưa mẹ lên sân khấu để mẹ có thể gặp gỡ mọi người và chúng ta trò chuyện với nhau nhiều hơn nhé. Dạ thưa quý vị, đây là ba của Nhật là anh Thành và đây là chị Đức là mẹ của Nhật. Chị thấy Nhật hát như thế nào ạ? Đối với người mẹ thì nào thì con mình dù hát như thế nào cũng đều là rất là tuyệt vời. Dạ. Mà ở nhà Nhật có những lúc rảnh rỗi chị có ngồi hát cho mẹ nghe không? Vì là lúc mà còn nhỏ sinh Nhật ra thì mẹ đã bị bệnh rồi, nên Nhật đã có cái cảm giác là sợ mất mẹ, nên lúc nào cũng âu yếm, hay là một buổi sáng thức dậy cái việc đầu tiên nhất con rớt xuống giường là con lại hôn mẹ. Đó cũng chính là cái động lực mà em cố gắng. Em có một cái ước mơ. Đối với mọi người thì nghĩ rằng chắc đó ước mơ đó rất là đơn giản, như em cứ mỗi ngày em chỉ xin một ngày sống được một ngày thôi. Cái hôm nay em xin sống được một ngày, hết một ngày thì ngày mai em lại xin tiếp. Sáng thức dậy em lại xin sống thêm một ngày nữa cùng với con. Vậy chính như vậy mà em xin cho tới giờ này đã được hơn 16 năm cùng với con. Chị biết không, từ đó đến giờ em nghe nhiều người xin lắm. Tức là nhiều người họ có những cái ước mơ và họ xin với bề trên, hoặc là họ tự nhủ với lòng mình họ xin điều này, họ xin điều kia. Nhưng lần đầu tiên em nghe một người nói rằng xin một ngày để sống, rồi ngày mai mình lại xin thêm một ngày nữa, và cứ thế mình cứ mỗi ngày qua mình lại xin một ngày. Nếu như bây giờ mình làm được một điều gì đó cho mẹ mình vào cái thời điểm này, con muốn làm cái gì nhất? Con cảm ơn mẹ rất là nhiều vì đã sinh con ra để nuôi nấng con. Dù là mẹ có mệt, mẹ đau, nhưng mà mẹ vẫn lấy con làm cái động lực và mẹ tiếp tục sống. Mẹ luôn cố gắng vì con và ba. Con hứa là con và ba sẽ thiệt là cố gắng để mà gia đình mình có cuộc sống tốt hơn, để mà mẹ sống lâu bên con và ba. Con yêu mẹ nhiều. Ngoài kia thế giới bao la rộng lớn, còn thế giới của mẹ chính là con, là niềm vui của con, là ngôi nhà, là gia đình. Đó là câu chuyện của chị Đức và Minh Nhật. Thế còn với các vị giám khảo thì cảm nhận thế nào về cái phần trình diễn của Minh Nhật cũng như là câu chuyện mà chúng ta vừa được nghe? Xin mời anh Ngọc Sơn ạ. Trước hết thì nói về giọng hát của con. Nếu mà chú chưa có xem về hoàn cảnh của cha mẹ con thì chú nghĩ đây là một ca sĩ, là một ngôi sao sẽ tỏa sáng trong tương lai. Trong cái giọng hát của con xuất phát từ tấm lòng, từ trái tim đến làn hơi, và cái độ rung rất là nhuần nhuyễn lắm, dễ thương. Chú chúc mừng con nha. Dạ, con cảm ơn chú. Ngày hôm nay em thấy Nhật hát á, mặc dù là giống như thầy Sơn nói á, là cái chất giọng của Nhật và cả cái độ rung của Nhật nó giống như một người nghệ sĩ chuyên nghiệp vậy. Thực sự những cái xúc động của em á, mình không thể đánh giá trong này được, tại vì cái đó là chắc chắn ca sĩ nào giống như em đã đi hát bao nhiêu năm rồi, nhưng khi mà mình hát vào một ca khúc nó xúc động thì mình không thể tránh khỏi những cái mà nức. Ước muốn khi xưa đã hóa ra còn từ bao giờ. Cái nức trong cái giọng của mình và mình bị mất cái loại khúc đó thì em lại không thấy rằng đó là một cái cảm xúc rất là thật. Và quan trọng hơn là em cũng xin gửi lời cảm ơn đến anh Thành đã chăm sóc chị. Em cảm thấy rất là xúc động. Thì em hy vọng rằng là cả gia đình chúng ta sẽ có thật nhiều sức khỏe để ngày càng bên nhau nhiều hơn và chứng kiến Nhật trưởng thành hơn trên con đường sự nghiệp của Nhật. Cảm ơn gia đình của mình, cảm ơn anh Thành và cảm ơn chị ạ. Còn bây giờ thì chúng ta có thể về chỗ của mình ngồi để mình tiếp tục theo dõi chương trình. Thưa quý vị, mới là câu chuyện đầu tiên thôi mà đã lấy đi của chúng ta khá nhiều cảm xúc. Nhưng mà Đại nghĩ rằng đây là những cảm xúc nó tích cực ạ.
Và tiếp theo, câu chuyện thứ hai mà chúng tôi mang đến cho quý vị là một câu chuyện cũng khá đặc biệt, câu chuyện về một người mẹ. Và đó là câu chuyện của chị Cẩm Hạnh qua phần dự thi của thí sinh Hà Vũ Khương. Tôi tên Hà Vũ Khương, năm nay tôi 29 tuổi. Công việc của tôi là nhân viên văn phòng ở Bình Dương. Tôi với chị Hạnh thì là chị em kết nghĩa hồi công ty cũ. Chị tên Ngô Cẩm Hạnh, năm nay chị 45 tuổi. Chị có 5 người con. Thằng trai nó 18 tuổi. Mà giờ do dịch bệnh này nó mới đi làm xa. Mà giờ dịch giờ cũng không biết nó làm đâu. Giờ chị còn ở nhà, chỉ còn cái thằng thứ 16 tuổi nó không có làm gì được hết trơn. Ở nhà nó phụ chị, giờ coi hai đứa em với Khơm da chai này, cái nọ phụ chị thôi. Chị tối chị đi lụm 11, 12 giờ chị mới về. Nhiều khi đi vô mở thùng rác ra cũng biết không, kiến đi cái nọ chồng nó bâu ra nó cắn tay cắn chân mình. Quay chiều gắng cố gắng. Vì con gắng cố gắng mình làm chứ giờ không có nhà cửa, không có tương lai. Chị có chiếc xe canh án chị cũng bán luôn nè, bán mùa dịch đó, bán mua mì mua này mua kia để nhà cho con nó ăn. Dạ con buồn lòng của con. Dạ bởi vì mẹ đi lụm dây chai, ba con bỏ mẹ con. Cái mùa khi chưa có dịch á, và con nói với mẹ con là nói mẹ sao mẹ không cho con đi học giống người ta đi. Bé gái bé trai nó nói mẹ sao không cho con đi học. Thì chị cũng nói thôi con gắng đi để mẹ đăng ký cho con vô học. Đến khi nhập trường vô đâu có gom tiền, đâu có được tiền đâu mà đi học. Mình làm mẹ mà mình bất lực, mình không có lo được cho con mình, cũng buồn. Con mình nó không có được như người ta. Tại vì chị hay nói với nó lắm, tại tụi con xấu số cho nên tụi con mới sanh ra làm con của mẹ. Cho nên tụi con mới khổ, chứ tụi con mà sanh ra nhà người khác thì con không có khổ như vậy đâu. Nó mới nói là con muốn kiếp nào con cũng làm con của mẹ. Nói vậy nghe đứt ruột lắm. Con mẹ gắng đi, con cố gắng đi làm chút tiền phụ cho mẹ. Chỉ mong muốn giờ có tiền cho tụi nó được đi học vậy á. Rồi đặng cho nó biết cái chữ, sau này nó ra ngoài xã hội á, nó có được cái việc làm để nó nuôi sống được bản thân nó. Thì mình qua mình tiếp xúc với chị Hạnh, mình thấy mấy đứa nhỏ nó không có biết chữ, nên mình cảm thấy thương cái cuộc đời, cái số phận của chị. Đồng thời thì thương mấy đứa nhỏ. Và tôi sẽ dành lời ca tiếng hát của tôi để tôi cùng chị gom nhặt và thực hiện ước mơ của chị. Đêm nay nghe tiếng mưa con ngồi đây nhớ mẹ ở quê nhà. Mẹ bây giờ có nhớ con không? Tuổi 12 con phải xa gia đình, côi cốt thân một mình nơi xứ lạ người xa. Mẹ ơi, con mong sao năm tháng xưa quay về, để được ngồi bên mái ấm của tình thương, để được nghe câu hát mẹ ru con bên mái trăng lạnh lùng nhưng thấm đượm tình thương. Qua bao năm tháng trôi, đời bao nhiêu biến đổi,
rồi từng đêm mưa rơi thêm nhớ thương, nước mắt con tuôn trào. Ôi nhớ mẹ làm sao con tuôn trào. Ôi nhớ mẹ làm sao. Thưa quý vị, chúng ta vừa đến với tiếng hát của bạn Vũ Khương, một ca khúc về mẹ rất là cảm động. Và Khương đến đây để hát cho ước mơ của gia đình của chị Cẩm Hạnh, là chị đang cũng có mặt ở đây. Em xin mời chị cùng lên sân khấu ạ. Và hai con cùng lên với mẹ lên đây với chú Nghĩa luôn nào. Rồi, em chào chị ạ. Con tên gì con trai? Dạ con tên Hữu Hiền. Hữu Hiền mấy tuổi rồi? 8 tuổi. 8 tuổi rồi. Ai làm cái tóc này cho con đây? Mẹ. Mẹ cột tóc cho con đó hả? Còn con gái con tên gì nè? Dạ con tên là Ngô Hoài Hương. Hương mấy tuổi con? Dạ 9 tuổi rồi. Sao con khóc vậy? Dạ bởi vì hát cái bà này cảm động lắm. Ôi Hương ơi, không sao, đừng khóc nữa con, đừng khóc nữa con. Mình lên trên này nè là mọi người sẽ biết tới hoàn cảnh gia đình mình nè, rồi sẽ giúp đỡ gia đình con nè, rồi con sẽ có cơ hội được đi học nè, đó là điều vui đúng không? Nên con đừng có khóc nha. Dạ. Giỏi. Con học được đến lớp mấy rồi? Con học được đến lớp 2 rồi, mà nhưng để vừa lên được lớp 2 thôi. Vừa học xong lớp 1 chuẩn bị lên lớp 2 là con phải nghỉ rồi hả? Dạ. Nếu vậy em con có được đi học không vậy? Dạ không. Chị Hạnh ơi chị, mình không có tin tức liên hệ gì được với lại cháu lớn nhà mình hả chị? Dạ cũng có, giờ liên lạc được rồi, đang đi tàu ở ngoài biển. Dạ, vậy thì hiện nay cái công việc chính của mình là mình đi lượm ve chai hả chị? Dạ. Có ai phụ mình nữa không ạ? Dạ không, ở nhà chỉ có một mình, giờ lo cho tụi nó vậy đó. Còn nhỏ gái nhỏ nữa mà gửi người ta rồi, gửi bà cô chứ không có nuôi nổi. Dạ. Dạ. Con trai ơi, qua đây chú Nghĩa hỏi thăm xíu coi. Đó giờ mình có được đi học bao giờ chưa? Dạ cũng có. Con học được lớp mấy? Lớp mẫu giáo. Con có muốn được đi học giống như các bạn không? Dạ con muốn. Có bao giờ con nói với mẹ con về cái điều này chưa? Dạ rồi. Mẹ con nói làm sao? Mẹ nói dạ con mốt mẹ con có tiền vậy cơ con vô học. Không có tiền để cho con đi học hả? Mà con rất muốn được đi học đúng không? Dạ. Dễ thương quá. Các vị giám khảo. Em cũng không biết nói gì hơn là cũng mong chị phải cố gắng thật khỏe. Như chị nói thì chị phải làm rất là nhiều thứ việc mà để chị chăm cho các bé đang ở bên cạnh chị, và quan trọng hơn là để dành dụm để có thể cho bé được đi học như các bé mong muốn. Em thì cũng không biết nói gì hơn là chúc chị thật bình an với bên gia đình mình, và cũng có một chút ít tấm lòng để gửi đến các cháu. Dạ. Mà em thấy nha bé, con là Hương, em là Hiền, hai bé này hai gương mặt rất sáng. Và nếu như mà được đi học á, thì em nghĩ là bé sẽ học rất giỏi và con đường tương lai của bé sẽ rất là sáng. Đó, nãy giờ thì cô nghe, cô xem câu chuyện của gia đình mình và cô biết là hai con thương mẹ rất là nhiều, tại vì thấy mẹ vất vả để làm lụng hàng đêm tới khuya để nuôi tụi con ăn, đúng không? Và bây giờ chỉ còn phần học thôi. Thì cô hy vọng là khi mà chương trình này được phát sóng đó, thì những cô chú mạnh thường quân á, sẽ xem và sẽ góp tay cùng với tất cả mọi người ở đây để giúp cho tụi con có cơ hội được đi học. Ồ, giỏi quá. Thì cô Trâm không có khả năng của cô Trâm cũng có hạn thôi. Cô Trâm ước là cô Trâm giàu ơi là giàu luôn, để cô Trâm nhiều tiền cô Trâm cho tụi con đi học hết, nhưng mà khả năng cô Trâm có hạn thì cô Trâm chỉ có thể giúp được một chút xíu tấm lòng để giúp cho chị Hạnh ít ra cũng mua được đồ ăn cho các con trong cái mùa khó khăn này. Em gửi chị 5 triệu. Dạ, cảm ơn cô Võ Hà Trâm rất là nhiều. Chú thương hai con lắm, tặng cho hai con mỗi con 2,5 triệu nha. Cảm ơn chú. Cảm ơn chú Sơn. Cảm ơn các vị giám khảo rất là nhiều nha. Đây, hai con nè, tại đây nè. Đó, bây giờ nè, đưa về cho mẹ để mẹ mua đồ ăn cho tụi con. Nhớ là ngoan ngoãn, nghe lời mẹ, giúp cho mẹ được việc nào hay việc đó. Rồi nếu mà đi học thì sau này phải làm một công việc thật tốt để về nuôi mẹ nha. Vừa nãy anh ra phía sau thì anh gặp hai người mặt sáng như cho rằm. Nó con đến đây con ái mộ chú lắm. Là
Hai bé này, ủa phải con ca sĩ không? Con có diễn không? Trời ơi sao đẻ ra con đẹp cái gì nè. Nè tặng hai con này nha, thương quá. Sáng trời trưng ơi, à, hai bọn con nhỏ ơi, sáng trưng thương à. lắm nha, nhớ ngoan ngoãn hiếu thảo nha. Rồi các con nhớ lời các cô chú dặn nha, phải ngoan ngoãn ha. Và nếu như sau này mình có cơ hội mình được đến trường mình học á, mình cố gắng mình học thật giỏi nha. Và một lần nữa cảm ơn các vị giám khảo và cảm ơn Khương đã mang đến câu chuyện của nhà chị Hạnh ngày hôm nay. Thưa quý vị, trong cái thời gian vừa qua như chúng ta cũng đều biết rằng mùa dịch bệnh nó đã lấy đi của chúng ta rất là nhiều điều quý giá. Đó là thời gian, đó là tiền bạc, đó là sức khỏe và thậm chí là cả những người thân xung quanh của chúng ta nữa. Mỗi một ngày chúng ta mở những trang báo lên hoặc là chúng ta xem qua những thông tin trên đài, chúng ta thấy rằng có những con số nó liên tục nó nhảy vọt mà chúng ta cứ nhìn những con số tăng mà chúng ta cảm thấy nghẹn ngào trong lòng. Bởi vì đâu đó trong những con số đó cũng có cả những người thân hoặc là những người mà chúng ta quen biết. Và khi chúng ta đón nhận một cái thông tin mà nó không vui như thế, một người thân của mình đã ra đi hoặc là một người mà mình có quen biết đã không còn gặp lại nữa, thì cái cảm xúc của chúng ta như thế nào? Xin mời quý vị cùng theo dõi. Tôi tên là Võ Thị Xuân Hồng, công việc hiện tại của tôi là thiết kế thời trang. Qua phóng sự Ranh Giới trên kênh VTV1 thì tôi biết đến hoàn cảnh của anh Trần Văn Đen thì quá là đau thương. Em sợ lắm. Không có lên nữa, muốn thành công thì hít thở đi chị. Vợ thì mất, con thì chưa bao giờ được gặp mẹ một lần nào và chưa có một giọt sữa mẹ nào cả. Em tên là Trần Văn Đen, vợ của em là Võ Thị Kim Ngân. Lúc mà vợ em có bầu đó là 7 tháng mấy rồi kêu vợ về đó, về quê đi đặng sanh cái nơi dịch quá. Vợ không chịu về. Rồi cái bắt đầu cái gán đừng mần thêm tháng nữa. Nó bùng dịch lên đó, nó phát bệnh nha, thấy vợ cũng ho. Vợ em là ngay bữa 13, bác sĩ báo là vợ em mổ bắt bé gái ra 2,5 kg. Mẹ thì bị Covid-19 bị dương tính, còn con thì nhiễm trùng sơ sinh. Rồi cũng chuyển qua bệnh viện dã chiến nằm ở bên bển, là tới mười mấy 20 ngày là báo tin là mất. Rồi là em ngồi quỵ dưới luôn, không có nói gì được. Mình cũng là một người phụ nữ, mình đã từng trải qua cái thời kỳ sinh nở rồi, nó đau đớn và nó tủi thân vô cùng. Đằng này Kim Ngân không có người thân bên cạnh và cũng chưa bao giờ gặp được mặt con, thèm gặp được con nhưng mà cuối cùng thì đã mất. Và bé thì chưa một lần nào được gặp mẹ, thật sự là mình cảm thấy rất là nghẹt thở. Tôi luôn nhớ mãi cái câu nói của bé Dương là con trai lớn của sản phụ Võ Thị Kim Ngân. Khi mà mang cái cốt của mẹ về nhà thì con có đi khoe với hàng xóm và con nói là mẹ con về rồi nhưng không có tay có chân. Bé Trần Thị Kim Nguyên là sinh ra chưa tới tháng mà cũng chưa bao giờ được gặp mẹ. Và sau này cái tiếng mẹ nó rất là thiêng liêng. Không biết trong cuộc đời em thì chắc có thể là em không bao giờ có được tiếng gọi thiêng liêng về mẹ của mình. Em ơi, anh hai hứa là anh hai sẽ thương em thật nhiều. Anh hai sẽ chăm sóc em thật khỏe. Ba, con cảm ơn ba vì đã chăm sóc em và con. Trời ơi. Con hứa với ba con sẽ học thật giỏi, phụ ba chăm sóc em, chơi với em. Ba dáng giữ gìn sức khỏe để sống với em và con. Và tôi sẽ hát cho hoàn cảnh của ba cha con em Trần Văn Đen.
có chăng tiếng cười của một hài nhi đang lớn dần. Mẹ chợt tỉnh giấc và mẹ nhìn thấy hình hài nhỏ bé như thiên thần. Tiếng con khóc òa, mắt mẹ lệ nhòa, cảm ơn vì con đến bên mẹ. Này con yêu ơi, con biết không, mẹ yêu con nhất đời. Ngắm con ngoan nằm trong núi, mắt xoe tròn ôi bé cưng. Nhìn cha con cha đang rất vui, giọt nước mắt lăn trên khóe môi. Con hãy nhìn kìa, cha đang khóc vì con. Mẹ chợt tỉnh giấc và mẹ nhìn thấy con mẹ vẫn bé như thiên thần. Thấy con khóc òa, mắt mẹ lệ nhòa, cảm ơn vì con đến bên mẹ. Thấy con khóc òa, mắt mẹ lệ nhòa, cảm ơn vì con đến bên mẹ. Cảm ơn vì con đến bên mẹ. Thưa tất cả quý vị, ngày hôm nay khi chúng tôi quay hình chương trình Hát Mãi Ước Mơ thì mới ngày hôm qua thôi. Mới ngày hôm qua, thưa quý vị, là ngày mà thành phố Hồ Chí Minh nói riêng và cả nước nói chung đồng thắp nến tưởng niệm 23.476 người đã ra đi trong mùa dịch vừa qua. Và chắc chắn trong đó có những người mà chúng ta quen biết, có những người mà ngày hôm nay đã trở thành hoài niệm. Và ngày hôm nay thì Phương mang đến câu chuyện của gia đình anh Đen. Xin mời Đen lên sân khấu cùng với anh nhé. Mời Đen. Phim tài liệu Ranh Giới là một trong những bộ phim mà trong cái thời điểm vừa qua làm cho mọi người cảm thấy bị chấn động. Chúng ta trước đây cũng chỉ nghe về các bác sĩ làm việc trong bệnh viện như thế nào, nhưng mà chúng ta không thể nào hình dung ra được cái không khí thật sự nó căng thẳng, nó khẩn trương, nó nguy cấp đến như thế nào. Thật ra thưa quý vị, Đen đây là lần đầu tiên mới được nhìn thấy một vài giây trong cái đoạn phim Ranh Giới này khi chúng tôi phát sóng. Chứ từ lúc mà có cái bộ phim này, em chưa bao giờ em xem qua một lần nào, đúng không Đen? Dạ, em không dám xem. Nếu em nghe nói không là em quỵ xuống. Điện thoại cho em là em không nghe tiếng vợ em nói chuyện. Em chỉ biết em khỏe chưa. Nếu mà em nghe được em nói em sẽ cố gắng vượt qua đi, là có thể vợ em còn một cơ hội nào đó. Em không có nghe được. Lúc mà em gọi điện cho vợ em là lúc đó em không nghe được và em cũng không biết là vợ đang nặng đến như thế nào, đúng không? Dạ. Chính vì thế cho nên là khi mà cái bộ phim này phát sóng á, cũng có nhiều người quý vị xem thì quý vị cũng không hiểu rõ lắm cái tình cảnh của Đen, cho nên là cũng có vài lời hơi trách Đen, nói rằng là cậu ấy có vẻ không quan tâm đến vợ lắm. Nhưng mọi người cũng thấy ngày hôm nay khi ngồi ở đây là lần đầu tiên nhìn thấy một vài hình ảnh của vợ thoáng qua vài giây trong cái đoạn phim đó. Một người đàn ông như thế này ôm mặt nức nở khóc. Cái điều đó nó làm cho tôi thật sự tôi đau lòng thưa quý vị khi mà tôi nhìn thấy Đen như thế. Xin mời ý kiến từ các vị giám khảo với câu chuyện này cũng như là cái phần trình diễn của Xuân Hồng. Cái bộ phim Ranh Giới đó là em cũng có xem. Lúc đó là em mới sinh em bé xong, em coi cái bộ phim đó em cảm thấy là nó
nó đau mà nó nhói trong tim, tại vì mình hiểu được một cái cảm giác một người mẹ khi mà sinh con là chỉ chờ mong cho cái đứa con của mình nó khỏe mạnh, và cho dù người mẹ đó có phải hy sinh như thế nào, chị cũng mong con mình được khỏe mạnh. Rồi khi mà thấy đứa bé trong clip, một đứa bé rất kháu khỉnh, rất dễ thương, nhưng mà lại không may mắn được ôm ấp trong vòng tay của mẹ, không được bú sữa mẹ, không được có bất kỳ một cái sự gắn kết gì với mẹ, em cảm thấy em rất là đau xót. Tại vì em cũng là một người mẹ, và một người mẹ mới sinh, cái cảm xúc nó mạnh mẽ vô cùng. Rồi em quay qua em thấy anh đang ôm mặt khóc, em cảm thấy sao mà nó có thể nó bi kịch như thế. Và em cũng rất là nghẹn ngào, em cũng không biết làm, không biết chia sẻ gì thêm với anh Đen hết. Chỉ mong rằng anh Đen sẽ cố gắng mạnh mẽ để cùng với những đứa con của mình bước tiếp cái chặng đường tiếp theo không có chị. Cảm ơn Võ Hà Trâm. Đây lần thứ hai em xem, cảm giác của em lúc đó giống như là mình rất là nghẹt thở. Và mình cảm thấy mình rất là may mắn khi mình còn tồn tại, mình còn bình an cùng với gia đình của mình. Bên cạnh anh hiện giờ là hai thiên thần cần đến anh rất nhiều, cần đến một người cha. Anh vừa làm cha vừa làm mẹ, cho nên nó rất là cần anh. Và anh sẽ đem những cái ký ức của người mẹ, của hai cháu để anh kể cho con nghe về một người mẹ rất là tuyệt vời. Em không biết nói gì hơn thì em cũng gửi tặng anh một chút ít thôi, như là những lon sữa gửi tặng đến bé, như là một lời cảm ơn đến cho anh đi, để anh có thể có nhiều cái năng lượng hơn, tích cực nhiều hơn. Bác Ngọc Sơn không có biết nói gì thêm nữa, gửi tặng cho hai cháu nha. Dạ, cảm ơn giám khảo Ngọc Sơn ạ. Và có lẽ là Trâm có muốn chia sẻ không Trâm? Dạ có chứ. Nuôi một đứa bé nó rất là tốn kém. Tã sữa, không có sữa mẹ thì phải uống sữa ngoài. Rồi đứa lớn nó cũng đang đi học, nó cũng cần bồi bổ cơ thể, rồi bản thân anh cũng phải giữ sức khỏe cho mình. Em biết là cái số tiền này nó không có thấm thía gì với những cái khó khăn mà anh đang phải đối diện, và đặc biệt là cái sự mất mát của mình. Nhưng mà em mong rằng nó sẽ giúp được phần nào để trang trải cái cuộc sống trong một cái giai đoạn nào đó. Và em hy vọng là sau chương trình này thì sẽ có thêm những mạnh thường quân để cùng chung tay giúp đỡ cho gia đình anh và cho những cái trường hợp khác, để mà chúng ta có thể có một cái cuộc sống nó đủ đầy hơn, nó đỡ vất vả hơn. Em xin gửi anh 10 triệu ạ. Cảm ơn Trâm. Dạ, cảm ơn người Trâm. Em xin hứa sẽ dùng cái số tiền này để xài cho đúng, để nuôi cho hai cháu được đi học đến trường, đến nơi đến chốn, sau này học giỏi và ngoan, và sau này có thể học được giúp ích cho xã hội, đất nước. Dạ. Cố gắng lên theo. Rồi. Cảm ơn các vị giám khảo đã chia sẻ với gia đình của anh Đen. Và cảm ơn em, cảm ơn Hồng đã mang câu chuyện của anh Đen đến với chương trình Hát Mãi Ước Mơ. Cảm ơn em và chúc em sức khỏe. Dạ thưa quý vị, và câu chuyện tiếp theo chúng tôi sẽ mang đến cho quý vị là một câu chuyện cũng khá đặc biệt. Chúng ta sẽ cùng đến với Hồng Linh. Em tên là Trần Hồng Linh, năm nay em 22 tuổi và hiện đang là sinh viên của trường Đại học Nguyễn Tất Thành, khoa âm nhạc. Em cũng hay tham gia các hoạt động xã hội. Thì sau khi một lần tình cờ lướt trên mạng cũng như là biết được thông tin của chú Tư, thì đi trên đường cũng rất là may mắn gặp được chú. Sau đó thì hai chú cháu gặp nhau nói chuyện và em rất cảm kích về cái tinh thần cũng như là cái hành động của chú Tư. Tôi tên là Nguyễn Văn Tư, biệt danh là Tư Âm, của người lao động. Hồi trước tôi đi chùa nhiều, tôi vô dùng đầu dùng ra, tôi thấy cái cảnh mình là con nghèo lắm. Trong đầu tôi bị suy nghĩ, bây giờ mình ra mình gì coi cho sao. Thì dù về dù tiền đi ra thì dù đầu đồng, dù đầu đồng dù mua 3 cái quần áo cũ, quần áo đi ra đem về đây dù đàn
ra cái nào còn lành lẹ đàng hoàng thì dùng lấy cái xe tay ra một mình của tôi vô đó, dùng đi cho các nơi. Rồi sau này cộng đồng lấy vậy, tại tôi làm những cái chuyện mà mua cho xã hội đó, cộng đồng mới mua cho tôi cái xe điện điện. Tôi đầu trong đầu tôi suy nghĩ rồi mình bây giờ đây câu gì đây, trong đó có 3 câu. Một là tự tiền, hai là miễn phí. Cái ngồi tôi nằm suy nghĩ ra rồi quần áo cộng đồng là bất cứ ai cũng tiền gì, giàu nghèo gì cũng lo chạy được rồi đó. Người ta không mơ ngờ, không có gì hết. Bởi vì mình để cái câu tự tiền là làm miễn phí, mình coi người dân Việt Nam mình còn nghèo lắm. Nó trong tâm như vậy. Cuộc sống này thì mình những cái hoàn cảnh khó khăn, những người mà không có quần áo để mặc, mình cảm thấy rất là thương. Mình cảm thấy là bản thân mình cũng may mắn rất là nhiều, và càng cảm thấy nể phục hơn khi mà thấy chú Tư, một người đàn ông 82 tuổi vẫn cặm cụi soạn từng áo, từng cái quần làm cho thật là sạch, rồi đem gửi tới cho chùa hoặc là bán với giá không đồng. Em cảm giác nó rất là đáng kính trọng luôn, bởi vì mình đây, mình là tuổi trẻ, mình chưa chắc mình đã làm được như chú. Và đó là lý do tại sao mà em muốn sử dụng những năng lực tuổi trẻ của mình để có thể đem hình ảnh của chú tới mọi người, để mọi người có thể cảm thấy là cái việc mình sống một cách nhân văn nó không phụ thuộc vào độ tuổi của mình, nó không phụ thuộc là mình làm nghề gì, mình như thế nào trong cuộc sống, mà nó xuất phát từ con người. Dù là mình 82 tuổi hay là mình 22 tuổi, miễn là trong lòng mình có một cái sự nhân văn, có đạo đức, có tình người, thì mình sẽ làm được những điều giống như chú Tư. Tôi rất cảm ơn cô Linh nhiều lắm, đã bông tỏ những cái việc làm của tôi cho cộng đồng biết. Tôi rất cảm ơn cô Linh. Em sẽ cố gắng để có thể đem được năng lượng tích cực của chú Tư đến với tất cả mọi người trong chương trình cũng như là ngoài xã hội. Cho nên là mọi người hãy ủng hộ em với chú Tư nha. Trôi đi ôi buồn tôi đâu nghĩ gì, mãi mê cánh đùa theo phù du chẳng lối thoát, để trôi đi mãi rồi một ngày mới thấy giấc mơ qua rồi. Ôi đời buồn tênh rồi bóng sáng này, khu vườn kia đã nở hoa, tiếng ai vui ca cho tình yêu bỗng chắp cánh. Nhìn sâu ánh mắt thật dịu dàng, ta nghe hạnh phúc như về đây. Có lúc tôi khục ngã nhìn ngay cho hững hờ, có lúc tôi thầm mơ sẽ hái sao trên trời, mà đâu có biết rằng hạnh phúc luôn bên mình là những điều nhỏ nhoi từng ngày mà tôi tìm mãi những phù dung. Bỗng thấy yêu đời qua, yêu ngày say nắng vàng, bỗng thấy yêu thời gian, hạnh phúc đến nhẹ nhàng, yêu sao những tiếng cười và những khi bên người, ngày chẳng còn lo toan mệt nhoài, cuộc đời vì thế nên đẹp tuyệt vời. Thưa quý vị, vừa rồi là thí sinh Hồng Linh với ca khúc Những Điều Nhỏ Nhoi. Đúng là trong cuộc sống của chúng ta đôi khi sẽ có rất là nhiều những điều nhỏ nhoi diễn ra xung quanh, nhưng mà nếu như chúng ta tìm hiểu, chúng ta biết thì những điều nhỏ nhoi đó nó lại vô cùng có ý nghĩa. Cảm ơn em đã mang đến một cái ca khúc rất là phù hợp và rất là dễ thương cho ngày hôm nay. Và hình như cái nhân vật mà em hát, em nhắc đến, em đang muốn dành ước mơ đó chính là chú Tư đang ngồi dưới kia phải không ạ? Dạ đúng rồi ạ. Dạ chú Tư ơi, con mời chú Tư lên đây được không ạ? Dạ thưa quý vị, nhân vật chú Nguyễn Văn Tư ở Nhà Bè, 82 tuổi vẫn còn phong độ, ngày ngày lái cái chiếc xe chở quần áo đi khắp muôn nơi. Mà rất là ngạc nhiên với cái độ tuổi này mà sao chú vẫn còn khỏe mạnh đến như vậy luôn. Chú ơi, chú nghe con nói rõ không ạ? Chú nghe. Dạ chú nghe. Mặc dù chú là giao tiếp hơi khó khăn bởi vì chú có vấn đề về thanh quản cho nên là dùng cái máy nói, nhưng mà mình vẫn có thể mình nghe và mình hiểu được những cái thông điệp của chú mang đến. Nhưng mà trước tiên có lẽ là mình tìm hiểu xem tại sao, không biết là chú bị về cái phần thanh quản của mình như thế nào và từ bao giờ để ngày hôm nay mình phải dùng máy mới giao tiếp được ạ? Bởi vì trước là chú vận động đua xe đạp. Chú vận động đua xe đạp. Rồi chú
Dạ, tức là đi ngang cái khu cống mà có con chó hay con mèo gì đó nó chết, nó bốc hơi lên. Bốc hơi lên bắt đầu chú kia chú ói. Chú ói. Ói nhiều ông nội. Nó chân đi cam đi vô mình đi một khu nằm bên ông nằm. Bây giờ là chú thì cắt to vậy đánh quang ở nhà kia quang luôn. Bây giờ mang khẩu trang ở đây là mang cho vui thôi, chứ nằm ở khẩu trang nằm ở đây nè. Dạ, đeo khẩu trang cho vui thôi. Khẩu trang nằm ở đây. Nhưng mà mình thấy không, mà cái độ tuổi này bây giờ chú rất là vui tính, rất là hài hước, rất là hài hước, rất là lạc quan. Mà em thấy chú Tư, thứ nhất là em rất là ngạc nhiên là 82 tuổi mà chú rất là khỏe mạnh, lại rất là vui tính, và chú đang làm một cái việc cực kỳ là dễ thương là mang những cái quần áo cũ để đi tặng cho mọi người. Ngày hôm nay là chắc chắn là phải xin số chú Tư á, tại vì bất cứ một cái đồ quần áo là mình còn dùng được á, có thể gửi chú Tư để nhờ chú Tư đi gửi gắm cho mọi người những ai cần chú Tư ha. Chú nhưng mà cho con hỏi thăm xíu, hồi nãy con thấy trong cái clip á, ban đầu chú cũng suy nghĩ đắn đo cái chữ từ thiện với cái chữ miễn phí, nhưng mà sao chú không chọn cái tên đó, làm cuối cùng chú chọn là cái xe quần áo không đồng ạ? Chú công dung thì chú từ tiền hay là miễn phí. Vì nếu mà chú dùng ngay chữ đó, chú con người dân Việt Nam chú còn nghèo lắm. Dạ. Thành ra chú phải đi quần áo tự chọn và cộng đồng. Gạo nghèo gì cũng ra lựa được, cũng lấy được hết. Vì cái đánh chất của chú á, mình vì mọi người, đừng để mọi người vì mình. Trời đất ơi, dễ thương quá chú ơi. Mình vì mọi người chứ đừng để mọi người vì mình. Ban giám khảo thấy thế nào ạ? Trời ơi, chú ơi, con xin đại diện với ban giám khảo bày tỏ lòng ngưỡng mộ đến với chú. Dạ. Cảm ơn con nhiều. Trong những cái chuyến mà chú đi, chú tặng đồ như thế đó, chắc là sẽ có nhiều câu chuyện vui lắm phải không chú? Chú có thể kể cho mọi người nghe một cái tình huống nào đó mà vui vui mà chú nhớ không ạ? Có cái cô đó, cô đi vô cơ quan. Cô vô cơ quan là cô mặc cái quần dài. Chú cô mặc quần ngắn. Quần ngắn. Cô vô cơ quan mà cô mặc quần ngắn. Thì cô bị đuổi ra, rồi mai chú chạy tới. Rồi ông chụp con cho con đến cái quần. Trời ơi, cháu ơi, cháu lấy 10 cái, 20 cái cũng được nữa. Ông còn lấy cái rồi thì cô đập này vô. Cô đập này vô, cô nặng cảm ơn ông nhiều, cô chạy vô. Chạy vô cơ quan làm việc. Hào phóng quá ông già ơi. Cô lấy 10 cái, 20 cái cũng được nữa. Chú có bao giờ quyết định là mình sẽ giải nghệ không chú? Không bao giờ giải nghệ. Wow. Không quen tâm của chú à. Dạ. Chú làm đến nơi nơi cuối cùng. Dạ. Cái tinh thần, cái sự lạc quan của bác á, nãy giờ nó cứ lan tỏa rất là nhiều, và làm cho những người như em hay là những người mà người ta đang có những cái suy nghĩ trong cuộc sống hay là những nỗi buồn gì đó, nhưng mà nhìn vào bác á là có rất nhiều sự lạc quan để mình phải sống. Dù một ngày mình sống, mình làm những việc ý nghĩa như vậy giống như bác đang làm, đó là một ngày cực kỳ hạnh phúc và tuyệt vời. Thực sự con rất ngưỡng mộ, con xem cảm giác như cha mình đang sống lại, đang đứng trước mặt của mình. Cha con qua 90 tuổi là con cầu mong cho chú sống qua như vậy. Chú nhìn rất là đẹp, bề ngoài chú như vậy, nhìn thấy lại bên trong cái trái tim của chú sáng lên một cái gì đó rực rỡ lắm. Con chúc chú sống thật là lâu nghe, con vô cùng ngưỡng mộ. Và giọng hát của Linh, giọng hát đẹp, giọng chỉ cần như thế thôi, nhẹ nhàng, tình cảm, và nó man mát, tình cảm giống như những hành động của chú vậy đó. Nó không đòi hỏi cái gì phải là ghê gớm, nó mạnh mẽ, nhưng mà nó thấm sâu vào trong trái tim con người ta. Chúc mừng nhé. Dạ, cảm ơn các vị giám khảo và cảm ơn Linh đã đến với Hát Mãi Ước Mơ ngày hôm nay để mang đến một chú Tư quá độ dễ thương cho tất cả mọi người. Con cũng muốn góp một chút xíu nhỏ cái tình cảm của mình cho cái công việc thiện nguyện mà chú đang làm. Thì cái này chỉ có một ít chút xíu thôi, nhưng mà là con hy vọng là chú sẽ giúp con tiếp tục cái công việc mà chú đang làm, cho đi những điều tốt đẹp nhất, và con gửi chú 3 triệu. Cảm ơn giám khảo Hòa Trâm. Anh cũng muốn gửi tặng cho chú một suất, đây là 4 triệu đó. Dạ. Để anh lên đưa ha. Dạ, em mời anh. Cũng
Đây là quà từ các vị giám khảo dành tặng cho chú Tư ạ. Đây, trời ơi, con thương quá. Và bây giờ chúng ta sẽ gặp lại thêm 3 người bạn nữa. 3 người bạn đã hát ở phần trước của chương trình. Xin mời các bạn. Rồi, bây giờ thì chúng ta sẽ xem coi là cái phần mình dự thi vừa rồi với cái phần hát như vậy thì hệ thống chấm điểm thông minh của chương trình sẽ chấm cho chúng ta bao nhiêu điểm, và người nào đạt được điểm cao nhất ở vòng này sẽ có một cái cơ hội, một quyền ưu tiên, đó là lựa chọn một người hát song ca cùng với mình ở vòng thi tiếp theo. Và bây giờ mời mọi người xem điểm số. Điểm vòng 1 dành cho 4 thí sinh Minh Nhật, Hồng Linh, Xuân Hồng và Vũ Khương. Điểm số như sau: Minh Nhật còn được 90 điểm, chúc mừng. Hồng Linh 88 điểm, Xuân Hồng 83 điểm và Vũ Khương 85 điểm. Với Xuân Hồng, điểm của mình hơi thấp một tí so với 3 người bạn còn lại. Nhưng mà yên tâm, không sao hết em ạ. Là bởi vì vừa rồi cái câu chuyện của em mang đến nó quá nhiều cảm xúc, cho nên là không tránh khỏi những cái nó hơi chông chênh trong cái giọng hát của mình. Nhưng mình vẫn còn cơ hội ở những vòng thi sau, cố gắng lên nha. Còn Nhật ơi, con sẽ được quyền ưu tiên, con lựa chọn một trong 3 anh chị còn lại để hát cùng với con ở vòng sau. Giờ con suy nghĩ đi, con muốn hát cùng với ai? Dạ, con nghĩ là mình sẽ hát chung với chị Linh. Vì sao con chọn chị Linh? Dạ, tại vì con thấy độ tuổi của con với chị cũng gần gần với nhau, với lại bộ đồ của con với chị cũng có sự tương đồng. Rồi. Làm như con hẹn trước hay sao nha. Hai cái màu này mix với nhau ok luôn nè. Nếu vậy thì Cương và Hồng sẽ là một cặp song ca ở vòng thi sau nha. Và thưa quý vị, chúng ta sẽ đến với vòng 2, vòng chinh phục. Chào đón quý vị khán giả đã đến với vòng 2 mang tên chinh phục. Ở vòng này thì như chúng ta đã biết là đã có 2 cặp thí sinh sẽ hát song ca cùng với nhau. Và trước mặt các bạn bây giờ sẽ là một chiếc nút bấm để các bạn có thể bấm chọn bài một cách ngẫu nhiên để các bạn cùng song ca. Đầu tiên sẽ là cặp của Linh với lại Nhật nha. Giờ hai chị em bước lên phía trước nào. Bây giờ hai chị em cùng nhau bấm đi để mình coi là bên trên màn hình nó sẽ hiện ra cái bài hát gì cho mình nha. 3, 2, 1, bắt đầu. Con vẫn chưa lớn. Tiếp theo mời hai chị em. 3, 2, 1, bấm nút. Hương tóc mạ non, nhạc quê hương. Hồng ơi Hồng, nhạc quê hương em ơi. Rồi hai người vào trong tự search lời bài hát rồi tự tập luyện với nhau đi. Chỉ có vài phút để chúng ta chuẩn bị thôi. Chúc cho hai người sẽ có một màn trình diễn thật là hay. Như vậy là chúng ta đã biết được 2 ca khúc mà họ sẽ song ca trong phần 2 này. Đó là vòng chinh phục. Vậy hãy chờ xem họ tập luyện với nhau như thế nào nha. Mẹ ơi con vẫn chưa lớn đâu, chưa biết thế giới bao nhiêu màu, ngủ ngoan trong tay mẹ thật lâu, để mãi mãi là thơ ấu. Mẹ ơi con sẽ không bước đi, để mỗi khi vấp ngã trên đường thì ai nâng niu dỗ dành con sẽ ở mãi bên mẹ, ôm con lâu hơn đi bầu trời của con.
Mẹ yêu con hơn ánh mặt trời soi mỗi sớm bình minh. Con rất yêu mẹ dù chẳng nói ra, chẳng dám nói ra. Con vẫn nhớ không thôi dịu dàng vành nỗi. Lời ca hôm nay chính là lời ru của mẹ ngày xưa. Con rất yêu mẹ, mẹ biết không, con rất yêu mẹ. Mẹ ơi con vẫn chưa lên đâu, chưa biết thế giới bao nhiêu màu. Ngủ ngoan trong tay mẹ thật lâu, để mãi mãi là thơ ấu. Mẹ ơi con sẽ không bước đi, để mỗi khi vấp ngã trên đường thì ai nâng niu dỗ dành con. Con sẽ mãi bên mẹ, ôm con lâu hơn đi bầu trời của con. Mẹ yêu con hơn ánh mặt trời soi mỗi sớm bình minh. Con rất yêu mẹ dù chẳng nói ra, chẳng nói ra. Con vẫn nhớ không thôi dịu dàng vành nỗi. Lời ca hôm nay chính là lời ru của mẹ ngày xưa. Con rất yêu mẹ, mẹ biết không, con rất yêu mẹ. Ôm con lâu hơn đi bầu trời của con. Mẹ yêu con hơn ánh mặt trời soi mỗi sớm bình minh. Con rất yêu mẹ dù chẳng nói ra, nói ra. Con vẫn nhớ không thôi dịu dàng vành nỗi. Lời ca hôm nay chính là lời ru của mẹ ngày xưa. Con rất yêu mẹ, mẹ biết không, con rất yêu mẹ. Con rất yêu mẹ, mẹ biết không, con rất yêu mẹ. Một bài hát rất là dễ thương và có cảm giác giống như mình đang coi một tiết mục văn nghệ, một tiết mục trình diễn á, chứ không phải một tiết mục dự thi, bởi cái sự mà hòa hợp giữa hai bạn này khi hát ca khúc vừa rồi. Các vị giám khảo nhận xét thế nào về phần trình diễn này? Mời Giang Hồng Ngọc. Với em thì em cảm thấy phần trình diễn này nó rất là nhẹ nhàng, dễ chịu, tình cảm. Em thì thích Nhật, thì là tại vì Nhật hát cái cách hát của Nhật nó vừa rất là văn minh nè, cái hơi thở của Nhật hát nó cứ đẩy vào người ta một cái cảm giác rất là dễ chịu. Rất yêu mẹ dù chẳng nói ra, chẳng dám nói ra. Còn ở Linh á thì chị cảm giác là nó có một cái sự vừa du dương nhẹ nhàng, nhưng mà nó có cái gì nó rất là từng trải trong ca khúc, nên là mỗi người nó sẽ có một cái nét đặc biệt rất là riêng. Con rất yêu mẹ dù chẳng nói ra, chẳng nói ra. Cảm ơn Giang Hồng Ngọc. Mời Võ Hà Trâm. Hai, dễ thương. Tại vì á, cái bài này lần đầu tiên Trâm nghe luôn, lần đầu tiên Trâm được nghe mà hai bạn hát rất là hay. Cái giai điệu, cái bài phối nó cũng làm cho người nghe nó rất là bắt tai. Và khi mà Nhật mở đầu một phát, cái giọng của Nhật cực kỳ bắt micro, và cái sự luyến lấy R&B của Nhật á, nó hợp lắm. Và đúng như chị Giang Hồng Ngọc nói là giọng của Linh á, nó có cái sự đầm ở trong đó của một người con gái rất là nhẹ nhàng, và nó cứ bay bổng như vậy. Và nó như là khi mà Nhật dứt khoát thì Linh lại luôn vào đó một cái sự nhẹ nhàng, nó rất là hòa quyện với nhau.
Và hai bạn nhìn trên sân khấu rất là đẹp đôi đâu, nhìn không có nghĩ là cách xa tuổi nhau đâu Nhật. Nhìn xem nhau đó, tuy là con nhỏ hơn đó. Nhưng mà nói chung là đây là một tiết mục dễ thương, song ca nhẹ nhàng. Và Trâm sẽ về nghe cái bài này nhiều hơn bởi vì bài này rất là hay. Chúc mừng hai bạn. Cảm ơn Võ Hạnh Trâm. Mình nghĩ là tại sao không kết hợp thành một nhóm luôn ta? Anh ơi, em đang tính gợi ý đó anh ơi. Em thấy cái cặp này mà kết hợp thành một nhóm mà song ca nó rất là dễ thương luôn đó. Rất là hay, rất là ăn ý, bè ăn ý. Giọng hát của Linh đẹp lắm, giọng hát nữ trung. Giọng của Nhật á, thì rất lạ một điều. Mặc dù chưa có đi vào chuyên nghiệp nhưng em dám tập và với giọng nữ. Tuy nhiên bè thì thực sự nó là chệch choạc một đôi chút nhưng không đi quá xa. Thôi chú cũng chúc cho hai con tiến xa hơn nữa nha. Hai người hát cũng rất là tuyệt vời. Chúc mừng tiết mục này nhé. Con cảm ơn chú ạ. Chúc mừng hai bạn đã có một cái phần trình diễn rất là tuyệt vời. Thưa quý vị, cặp song ca tiếp theo đó là Vũ Khương và Xuân Hồng. Hai bạn này sẽ gửi đến chúng ta một ca khúc mang âm điệu quê hương, nhẹ nhàng, dễ thương, du dương, trữ tình, ngọt ngào, êm ái, hương tóc mà non. Mời quý vị cùng thưởng thức. Nghe em hát câu dân ca sao mượt mà lòng anh thương quá, tiếng ngọt ngào nào đong đưa nhớ xa xưa. Trăng chưa bóng dừa hẹn hò nhau tình quê hai đứa, Mùi mà non hương tóc em biết bao kỷ niệm, nhắc lại thấy thương sao thật buồn. Lâu nay muốn qua thăm em nhưng ngại gì cầu tre lắc leo, tháng ngày tuổi đời trôi theo níu chân nhau. Bạc thêm mái đầu còn tìm đâu ngày xưa yêu dấu, Đường về hai thôn cách xa thoáng cơn gió chiều, nhớ mùi tóc em hương đậm đà. Lòng chợt buồn mênh mông, dáng xưa tàn theo giấc mộng. Chắc người đã bước sang sông, đang mùa lúa trổ đồng đầu. Làm sao em quên những ngày khi mới quen tên, Bên gốc đa ven đường hai đứa ngồi tỏ tình yêu đương. Anh thương tóc em bay bay trong chiều chiều, gợi bao nỗi nhớ, nhớ từng nụ cười ngây thơ thắm duyên mơ. chiều nghiêng nắng đổ về quê em phù sa bát ngát. Tình mình dù ngăn cách sông chứ đâu cách lòng, mỗi lần nhớ nhau sao nghẹn lòng. Tình mình dù ngăn cách sông chứ đâu cách lòng, mỗi lần nhớ nhau sao nghẹn lòng. Quá tình đúng không? Em thấy hai anh chị diễn dễ thương lắm nha, giao lưu dữ dội luôn á. Mà có điều anh Khương diễn cái nét diễn anh Khương khó đoán quá à. Cái như là nói chiều như tỏ tình, hai đứa mình tỏ tình yêu đương, cái chị Hồng đang nhìn đang cười, cái ổng đi quanh kia, ổng không có giao lưu, ổng không có Hồng ơi qua đây với mình đi, không cho ai biết cho ổng tự đi qua vậy đó. Chị Hồng ngơ ngác, ủa Khương đi đâu vậy? Khương đâu hả? Khương đâu, xong đang chị Hồng cũng đang nhìn cái gì kia đó, cái ổng chỉ ổng ngang
lược ông chỉ rồi đó, không ai biết ông diễn làm sao hết trơn, diễn khó đoán lắm luôn. Ở dưới quê mà em, trời ơi, trâu bò nó chạy này kia rồi sáo cò nó bay này nọ, là nó có nhiều cái nó sinh động lắm. Vừa mới đang tình ở đây, mình phát hiện bên kia có cái đàn sáo nó bay, mình cứ dội qua bên kia liền đó. Nét diễn bị hết hồn. Thấy là cặp đôi này hát thực sự là rất là đẹp đôi. Nhìn rất là chân chất hiền lành. Hôm nay cặp đôi này hát, Khương hát còn giọng ấm áp vô cùng, ấm áp lắm, dễ thương lắm, người ta nhìn vô một sự dễ chịu vô cùng. Chúc mừng tiết mục nha, tôi nghe rất là xúc cảm, Cảm ơn giám khảo Ngọc Sơn mời cho Hồng Ngọc. Em thì thấy chị Hồng hát tiết mục này chị thoải mái hơn rất là nhiều. Nên với tiết mục này em vừa đánh giá cao về cái việc là hai người tương tác với nhau rất là hay nè. Nhưng mà trong cách hát rất là thoải mái. Mặc dù nhịp gì đó em nghĩ thì cái đó là mình chuyên nghiệp quá rồi, thì mình cũng không có nên nghĩ việc đó. Ở đây là một cái tiết mục thật là vui và ý nghĩa để gửi tặng đến mọi người, thì anh chị đã hoàn thành rất là tốt. Cảm ơn các bạn. Và bây giờ xin mời hai bạn trẻ Minh Nhật và lại Hồng Linh quay trở lại sân khấu nào. Và bây giờ sẽ là phần việc của ban giám khảo. Ban giám khảo sẽ chấm điểm. Trong 4 thí sinh này sẽ có 2 bạn nào mà điểm số cao hơn sẽ bước tiếp vào vòng trong, vòng tỏa sáng. Và 2 bạn có điểm thấp hơn sẽ phải chia tay với chương trình của ta. Thời gian dành cho ban giám khảo bắt đầu. Điểm từ giám khảo Ngọc Sơn. Giám khảo Võ Hà Trâm và giám khảo Giang Hồng Ngọc. Như vậy là chúng ta biết rằng hai bạn Minh Nhật và Vũ Khương là điểm số cao hơn, các bạn sẽ bước vào vòng trong mang tên là Tỏa Sáng. Hy vọng rằng các bạn sẽ tiếp tục tỏa sáng hơn nữa với giọng hát của mình. Còn với Hồng Linh cùng với Xuân Hồng, các bạn sẽ chia tay với chương trình của chúng ta. Và đây là phần thưởng dành cho các bạn. Hồng Linh và Xuân Hồng mỗi bạn sẽ nhận được số tiền là 8 triệu đồng. Cảm ơn các bạn đã đến với chương trình Hát Mãi Ước Mơ. Và thưa quý vị, chúng ta hãy cùng chào đón Minh Nhật cùng với Vũ Khương ở vòng đặc biệt, vòng Tỏa Sáng. Chào đón tất cả quý vị khán giả đang đến với chương trình Hát Mãi Ước Mơ, và đây là vòng cuối cùng mang tên Tỏa Sáng. Và bây giờ, thí sinh đầu tiên đến với vòng Tỏa Sáng xin được giới thiệu Vũ Khương. Về miền Tây đường quê nghe tiếng ai hò, sông nước lăn tăn buồn trôi theo ánh trăng non. Cầu tre chiều quê cùng em ngắm hoàng hôn, buồn hắt buồn hiu mênh mông ngó đất trời. Về miền Tây tìm em đã lỡ chuyên đò, câu nói yêu thương giờ em quên hết sao em. Đò đưa lòng tôi giờ xa bến tình yêu, chiều ngắm hoàng hôn bây giờ hiu quanh mình anh. Đường miền Tây thui thủi anh về, về miền Tây ai đã qua cầu. Đành lòng sao như nhánh lúc bình trôi
đợi chờ anh em giữ câu thề. Về miền Tây em đã đi rồi, em đã đi rồi, miền Tây anh nhớ thương ai. Đợi chờ anh em mãi mong chờ, đợi chờ anh em giữ câu thề. Về miền Tây em đã đi rồi, em đã đi rồi, miền Tây anh nhớ thương ai. Về miền Tây em đã đi rồi, em đã đi rồi, miền Tây anh nhớ thương ai. Tôi từng mong để trôi thật nhanh, để cho lòng tôi chẳng vương sầu đau. Ngỡ như trên đời thiếu những nụ cười, muộn phiền giăng lối khắp nơi. Tôi từng mong tôi không là tôi từng mong tôi giống bao người để sống thành thơi. Sống như tôi phân mơ, và rồi tôi nhận ra rằng trong trái tim này là tình yêu vô bờ và đầy áp ước mơ. Và rồi tôi nhận ra rằng những khó khăn này càng làm tôi thêm yêu cuộc đời và thắp sáng niềm tin trong tôi. Và tôi sống như đóa hoa này, tỏa ngát hương thơm cho đời. Sống với nỗi khát khao rằng được hiến dâng cho cuộc đời. Hôm nay dẫu có gian nan thì ngày mai là ngày tươi sáng hơn. Tôi sẽ viết nên câu chuyện của cuộc đời riêng tôi. Trên đồng xanh cũng có loài hoa khoe sắc trên cành. Mỗi loài hoa mỗi sắc hương, không là hoa của những buồn đau. Tôi là hoa của những nụ cười, cuộc sống của tôi yêu biết bao. Dù rằng tôi vẫn biết rằng gian khó đang chờ, rằng điều tôi bước tiếp con đường là sẽ không dễ dàng. Chẳng gì ngăn được tôi và những ước mơ này, vì tôi yêu lắm cuộc đời và tôi tin vào con tim tôi. Và tôi sống như đóa hoa này, tỏa ngát hương thơm cho đời. Sống với
được hiến dâng cho cuộc đời. Hôm nay dẫu có gian nan thì ngày mai là ngày tươi sáng hơn. Tôi sẽ viết nên câu chuyện của cuộc đời riêng tôi. Và tôi sống như đóa hoa này, tỏa ngát hương thơm cho đời. Sống với nỗi khát khao rằng được hiến dâng cho cuộc đời. Hôm nay dẫu có gian nan thì ngày mai là ngày tươi sáng hơn. Tôi sẽ viết nên câu chuyện của cuộc đời riêng tôi. Tôi sẽ viết nên câu chuyện của cuộc đời riêng tôi. Chúc mừng Minh Nhật. Minh Nhật đã hoàn thành phần thi của mình. Và giám khảo nhận xét như thế nào về hai phần trình diễn này ạ? Xin mời giám khảo Võ Hà Trâm. Anh Khương thì chọn một cái bài sở trường dân ca. Và hình như là anh bị rung đúng không? Dạ đúng rồi. Thấy chưa, em biết ngay mà. Bởi vậy rung mà cho nên chữ nó bị rớt. Thì em nghĩ nếu như mà mình bình tĩnh hơn, mình tự tin hơn, tự tin như lúc mà hát với Hồng đó, thì chắc chắn là bài này sẽ tốt hơn. Chắc là tại vì không có Hồng kế bên, không có ai để diễn, cho nên nó bị rớt chữ. Nhưng mà không sao, anh vẫn hoàn thành cái bài hát của mình và rất là ngọt ngào. Chúc mừng Khương. Dạ em cảm ơn chị Võ Hà Trâm ạ. Dạ. Còn đối với Nhật á, thì con có một cái giọng hát trời cho quá đẹp và rất sang cái giọng, và cô rất thích những cái luyến lấy của con, những cái luyến nó rất là mượt mà nếu như là một người nghệ sĩ bình thường họ phải tập luyện rất là nhiều, nhưng mà đối với con đây là cái sự tự nhiên mà ông trời cho con. Chúc mừng Nhật. Cảm ơn Võ Hà Trâm. Cảm ơn cô. Xin mời giám khảo Gia Hồng Ngọc. Em thì có vẻ là tại thích giọng hát bạn Nhật á, cho nên là em hơi nghiêng về cái giọng hát bạn Nhật một chút. Nhưng mà cái con diễn cho nó thoải mái hơn một chút. Đừng có gò bó cái cơ mặt quá, đôi lúc nó cũng sẽ ảnh hưởng đến cái việc là mình hát, nhiều khi cái chữ nó cũng sẽ ảnh hưởng đến cái khẩu hình của mình. Thì cô cảm nhận như vậy. Còn ngoài ra thì giống như cô Trâm thì cô rất là thích giọng hát của con vì nó cảm giác nó rất là thời thượng. Còn với tiết mục của anh Khương rồi chắc Trâm nói chắc thiếu chị Hồng. Thiếu Hồng. Nhưng mà em thấy tiết mục này với anh á, anh về miền Tây cũng kiểu giống như là anh về để anh gặp một ý trung nhân gì đó của anh, rất là dễ thương, mộc mạc, nên em cũng rất là yêu thích tiết mục này của anh. Dạ em cảm ơn chị Ngọc. Khương bài này hát tốt đó. Tại sao mắt cứ nhìn qua nhìn lại chắc tìm Hồng quá hả? Tìm Hồng. Tại vì thực sự lên sân khấu dễ bị rung lắm. Giọng của Khương giọng ấm, cái con người Khương dễ mến lắm. Bài này hát hơi chịch choạc một chút tôi biết, nhưng tôi rất là đồng cảm. Dẫu sao thì cũng có sự cảm thông của Ngọc Sơn. Chúc mừng Khương với ca khúc này nhé. Còn Nhật thì trời ơi, con ơi, chú phải nói là chú ngạc nhiên luôn đó. Chú rất là ngạc nhiên. Bài này con hát tốt lắm, cố gắng lên nha con, cố gắng lên nha Nhật. Dạ, cảm ơn các vị giám khảo. Cảm ơn những lời nhận xét cũng như là những lời động viên dành cho các thí sinh. Và bây giờ thì cũng sẽ là cái phần chấm điểm. Nhưng mà ở đây giám khảo chỉ chấm điểm 60% thôi. Và 40% còn lại chúng ta sẽ nhờ vào máy chấm điểm thông minh. Mời ban giám khảo. Thời gian chấm điểm của ban giám khảo đã hết. Cảm ơn các vị giám khảo rất là nhiều. Thưa quý vị, bây giờ chúng ta sẽ biết điểm số mà ban giám khảo dành cho hai thí sinh. Xin mời bảng điểm. Điểm của anh Ngọc Sơn dành cho Vũ Khương 20. Điểm của anh Ngọc Sơn dành cho Minh Nhật 20. Nãy giờ anh Sơn như ông bụt vậy đó, không cạn lòng. Chấm điểm ai cũng cao đụng nóc hết. Bởi vậy ảnh làm cho những người còn lại thành phù thủy. Đóng vai ác nè. Bây giờ đó hai cô xinh đẹp ngồi kế bên đóng vai ác đây. Tiếp theo Võ Hạ Trâm, phù thủy 1. Phù thủy 1. Điểm dành cho Vũ Khương là 19 điểm. Dành cho Minh Nhật số điểm là 20. Điểm tuyệt đối từ giám khảo Võ Hạ Trâm dành cho Minh Nhật và phù thủy 2 Giang Hồng Ngọc. Điểm dành cho Vũ Khương là bao nhiêu? 19 điểm. Giang Hồng Ngọc dành cho Minh Nhật là
10. Như vậy là Minh Nhật đạt được điểm tuyệt đối từ 3 vị giám khảo của chúng ta. Cảm ơn các vị giám khảo. Nhưng đây mới chỉ là 60% tổng điểm của hai thí sinh thưa quý vị. Vẫn còn 40% còn lại tùy thuộc vào mấy chấm điểm thông minh. Xin mời. Và điểm số cuối cùng, Vũ Khương 94 điểm và Minh Nhật 98 điểm. Dạ, em cảm ơn. Và bây giờ sẽ là phần thưởng dành cho hai bạn. Đầu tiên sẽ là phần thưởng dành cho Vũ Khương. Số tiền thưởng 14 triệu đồng. Chúc mừng bạn. Và tiếp theo, số tiền thưởng dành cho Minh Nhật 20 triệu đồng. Và với những số tiền này thì hy vọng rằng những gia đình mà được chúng ta hỗ trợ sẽ phần nào vượt qua được những khó khăn trong cái giai đoạn này nha. Cảm ơn em, cảm ơn Minh Nhật, cả hai anh em đã đến với chương trình ngày hôm nay, cũng như là cảm ơn cả hai bạn thí sinh còn lại là Hồng Linh cùng với Xuân Hồng. Cảm ơn các ba vị giám khảo đáng yêu đã đến với Hát Mãi Ước Mơ ngày hôm nay. Chương trình do Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp cùng với công ty Điền Quân Group thực hiện. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị khán giả tuần sau. Còn bây giờ thì sẽ mời các vị giám khảo chúng ta cùng lên chia sẻ niềm vui với các bạn thí sinh, và mời kể cả các gia đình chúng ta vẫn còn đang ở lại, chúng ta cũng lên sân khấu. Xin mời ạ. Xin mời chị Cẩm Hạnh, xin mời chú Tư, xin mời Đen. Chúc cho cả nhà mình sẽ có thật nhiều niềm vui nha. Những giấc mơ xanh trong đêm mộng lạnh vẫn hay về qua. Hát lên tiếng hát yêu thương cho đôi chân bình yên cất bước. Hát lên hát mãi ước mơ trong ta từng giờ trái.